lời kêu gọi Xuân Yêu Thương 2022 của Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tỉnh Bình Định. Hôm nay 9 tháng 1 năm 2022, Chi hội Tâm Phát Quy Nhân đến thăm một chùa Liên Tôn thuộc thôn Quỳnh Trị, xã Cát Thắng, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định với 10 cháu mồ côi do sư cô Đàm Phương tổ chức nuôi dưỡng và giáo dục. 2. Chùa Mỹ Hóa thuộc xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định với 30 cháu mồ côi do sư cô Minh Tâm tổ chức nuôi dưỡng và giáo dục. Với những phần quà sau đây: gạo 300 kg, sữa nước 30 thùng, đường cát trắng 30 kg, dầu ăn 30 lít, bánh bông lan 40 hộp, chả chay 15 kg, thực phẩm chay sườn non 4 kg, xì dầu 36 chai, nước ngọt Pepsi 2 thùng, dép nhựa TE 40 đôi, quần áo mới TE 20 bộ, tã quần, bỉm trẻ em 8 bịch, bột giặt 22 kg, tổng số tiền 20 triệu đồng. Đây là những món quà do Mạnh Thường Quân ở xa như Bình Dương, ở gần Tây Sơn, An Nhơn và Quy Nhơn, vừa là Mạnh Thường Quân vừa là hội viên quan tâm, ủng hộ, chia sẻ khó khăn trong mùa dịch bệnh Covid và tạo điều kiện để quý sư cô hai chùa nuôi dưỡng và giáo dục các cháu mồ côi tốt hơn.